Ở cái viện bảo tàng đó thì có cái ông giám đốc này, ổng làm ở đây cũng mấy chục năm rồi. Mà ổng có một cái tâm nguyện á, là sau khi mà mất á, ổng sẽ hiến các bộ phận cho sinh học. Còn riêng về cái đó của ổng á, thì ổng hiến cho bảo tàng. Cái ông công chứng viên này nè, ổng làm di chúc đó, ổng mới giật mình thắc mắc sao mà ông đi hiến cái on ạt của ông cho viện bảo tàng vậy. Cái ông giám đốc này ông mới trả lời: tôi làm việc ở đây cũng hơn 30 mấy năm, chứng kiến những người tham quan ở trong bảo tàng đi ra rồi nói đúng một câu: bảo tàng là vậy đó hả, có on ạt gì đâu coi. Cái này là tâm nguyện của mấy người tham quan chứ đâu phải của ổng.